Hồng trần kiếp này hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu, kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu.
anh nằm thao thức vì em. Nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Tôi xin đại diện của họ già gái chấp thuận cho họ già trai được phép nhập gia. Vậy đại diện của họ già gái cử người ra để thỉnh họ già trai nhập. Xin mời. Lòng bỗng thấy
tôi thay mặt cho bên bạn đến hôn nhân trai của chương trình những lập lễ và thánh lễ tôi đến để phần lập lễ thì có mặt tôi đèn một quả trầu cao ngay trong buổi lễ về đặt để chúng tôi có một hoa quay và trong đại thì còn lại là 8 quả cho trong đó rượu trà bánh trái cây và hai quả bánh kem trước kính lễ thì tôi xin thay được cái luôn dạ các anh đến đây đem đủ rồi mà quý ông bà cô bác cùng quý anh chị em hai họ. Hôm nay là ngày lễ vu quy, họ già trai có mang sính lễ đến cho họ già gái gồm có một đôi đèn, một bông trầu, hai chai rượu lễ, cà rượu bánh trái cây và hoa quả. Làm quen mang rồi, đi vô làm quen mang. Sao đi vô nữa? Ok, dạ xin chúc mừng gia đình và cô bác cùng với anh chị em được đó. Vậy tôi thay mặt cho họ già gái nhận quà trên và giữ cuộc đại diện cho suốt để sắp lên nghĩa thức của người thất tổ và bà đó tốt. Bây giờ như thế này nè con dở rồi có một lượt đây nè thay con đây bỏ nhà gái thì đâu Khôi ơi, Khôi, cứ làm tự nhiên đi.
ban đầu. Cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm, cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đổi thay từng ngày. Anh biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hàng mong. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết, chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Anh sẽ luôn ở bên người và đời này mình sẽ mãi che chở cho em. Cho nên hai cháu các bạn được là biết thằng đó tiền tiền. Và giờ tôi cũng chưa đưa thuyết trình lên cho vị đại diện tất cả những ông bà cô bác, quý ông chị em có mặt trong buổi lễ hôm nay là phần từ phụ tổ bà. Tôi giao cho phụ tổ bà họ và gái xin cho là đồng đồng tuổi đấy. Chị còn không ra là hai bà bảy đứa trẻ bà. Anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh ha, và cho anh cuộc sống mới để ắt tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy lắng và anh yêu. Gian khó ta đã có nhau rồi, hãy làm vợ anh em nhé người yêu ơi.
suốt đời bên em ngày hạnh phúc. Cách luôn.
lòng tốt đẹp thì đầy đủ lễ nghĩa, được sự kính kiến lòng và quả cố thì tất cả lòng và quả mắt của mẹ của sự lễ hôm nay. Vậy tôi xin dạy vị con hãy là gái được chân phạm các con tất cả quý vị đã đến dự lễ hôm nay. Và xin ông đại diện họ và trai có nhiều sơ sót của mỗi lần ra xin dạy thứ lỗi, xin chân kính chào. Dạ, cho chào sau tay. Thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng da sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bạn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắm trọn đời ta có nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắm trọn đời ta có nhau. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mặc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa.
nhạc sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trầu, vẫn bên nhau như cao với trầu. Này khăn đông đội tông, này đôi cuốc mộc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Thật đẹp như mơ. Yeah.
chứ làm hết thì nhà thờ thì trước đó đến ngày hôm qua Thu Gia có dự cái ca mẹ dự là quý người trên chú Tâm Tập An cũng như ông lại bắt buộc phải dự á. Cháu thì sao trời? Xong mà cô bác thì đâu phải gì? Bởi vì cái ngày cái này hôm nay là cũng ngày trình dự của ông nhà gái. Rồi. Dạ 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 để nói để cho hiểu hơn. Bây giờ thì không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em khoái anh rồi, em không nói anh em làm sao. Anh là trai biết đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây, em thương anh lắm đó mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à? Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì, chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mừng bắn qua cánh đồng xanh. Đồng xanh nhấm chứa tình niệm trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm. Thương thì nói là thương, là em nói nghe đây, em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe này em thương anh lắm đó mình ơi.
con quỳ đây dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống. La
đức tin Chúa. Còn lời của Chúa là hành động, là những biến cố, là những sự kiện, là cơ hội sẽ đến cuộc đời của tôi. Nói như mình sẽ giống như là anh sẽ sống ở nhà đó là thế này. Xin Chúa chúc mừng những ngày này mà các chị sắp ra đi nhau là không chỉ tự nhiên mà
Thank you.
trọn vẹn.